Bây giờ ấy là cái cơ hội làm giàu nó rất là lớn. Đây tôi lấy ví dụ này nhá. Giả sử như bây giờ là mọi người đang ở tuổi 25 đi, hoặc là 30 rồi đi. Tôi lấy ví dụ là 30 tuổi, hoặc là cái tuổi hiện tại của bạn ấy. Tuổi hiện tại của bạn bao nhiêu tuổi đây? Tôi lấy ví dụ hiện tại đây. Giả sử như mỗi một năm bạn làm lụng tất cả mọi thứ, bạn tiết kiệm ra được 150 triệu. Theo thu nhập của mình giả sử như vậy nhá. 150 triệu có nghĩa là mỗi một tháng bạn bỏ ra đâu đó khoảng mười mấy triệu. Tôi ví dụ như vậy. Đúng không nào? Nếu như bạn làm ở công chức, hoặc là bạn làm ở văn phòng, hoặc là bạn đang làm công, hoặc làm bất kỳ công việc gì, giả sử mỗi một tháng, mỗi một năm, tôi cứ cho là mỗi năm bạn bỏ ra được 200 triệu đi. Đấy, cho hẳn hai song sinh hẳn 200 triệu. Được chưa nào? Đấy. Thế vậy là để có tiền bạn mua được một bất động sản giả sử như là 2 tỷ thì bạn sẽ phải cần có 10 năm. Đấy, từ đây là 40 tuổi. 40 tuổi. Bạn cần có từ đây là mất là 2 tỷ thì là mất 10 năm. Thì đến đây là bạn được 2 tỷ. Đấy, được chưa? Thế vậy là ở đây đến đây là bạn mất 10 năm. Cái giá đây là giá 10 năm. Đấy. Còn nếu như bây giờ bạn dám nghĩ dám làm, bạn action ngay bây giờ, bạn đầu tư bằng cách nào đấy, có cái là dùng đòn bẩy tài chính, thì bạn đi vay 1,8 tỷ nữa. Đấy, 1,8 tỷ nữa để bạn sở hữu ngay bây giờ là một bất động sản là 2 tỷ. Đó. Thì có thể có điều gì diễn ra? Có thể nhá, có thể là cái deal này, cái dự án này nó không thành công. Có thể tôi lấy ví dụ giả sử như, tất nhiên nó không thể mất hết được 2 tỷ đúng không? Tôi giả sử như là nó bị lỗ mất một nửa đi, còn 1 tỷ. Đấy, nhưng mà cái điều này cực khó, rất khó. Đấy. Tôi cứ giả sử là như thế này đi. Thế vậy là như thế này là bạn bị âm mất 1 tỷ trong khoảng, bây giờ là bạn 30 tuổi, giả sử đến 31 tuổi hoặc 32 tuổi là nó vẫn chưa tăng, nó vẫn là còn có 1 tỷ, là mất 2 năm. 2 năm. Đúng không nào? 2 năm, mất 2 năm. Thế vậy là cái điều gì diễn ra nếu như bạn tích góp được 2 tỷ 10 năm sau, bạn đến 10 năm sau chắc chắn bạn không mua được bất động sản đấy nữa rồi. 10 năm sau bạn mua một bất động sản 2 tỷ thì nó ở tít tận xa lắm. Nhưng mà điều gì diễn ra nếu như 10 năm sau bạn mua xong, bạn vẫn mua được 2 tỷ này, vẫn mua được một bất động sản ở chỗ khác. Nhưng điều gì diễn ra mà đến lúc đấy bạn vẫn bị lỗ mất 50%? Nào, điều gì diễn ra nếu như mua xong nó vẫn lại diễn ra kịch bản như thế này? Có nghĩa là gì? Hoặc là gì? Tôi lấy giả sử nhá, tôi lấy giả sử như là rủi ro nhất là bạn mất tất cả 2 tỷ này luôn đi, bằng không luôn đi, không đồng luôn đi. Không đồng luôn đi. Nào, thì điều bài học gì ở đây? Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Bài học gì ở đây? Nếu như bạn mất tất ở đây thì bạn có 10 năm sau bạn có cái kinh nghiệm để bạn làm ra được nhiều hơn 2 tỷ nhiều lần. Nhưng nếu bạn tích góp như thế này đến 10 năm sau mà giả sử bạn đầu tư nó lại về không đồng thì có phải là 10 năm trước của bạn vứt xuống sông xuống biển hết rồi không? Đúng không? Cả nhà có hiểu thế này không? Cho nên là gì? Tại sao người ta bảo là dám nghĩ dám làm thì nó mới giàu, nó đến với mình được. Còn khi chừng nào ấy vẫn còn nói, vẫn còn cái tư duy đến lúc nào em có tiền thì em mới làm, đến có tiền thì sang Pháp ngồi khóc cho nó sướng. Lúc có tiền bay sang Pháp khóc, xong bay sang Sinh khóc, bay sang Đức khóc, bay sang Mỹ khóc, xong bố mới lại về. Xong được chưa? Xong thích lúc nào lại bay sang đây khóc. Chơi đi. Mà nào cả nhà hiểu cái chỗ này chưa? Chỗ này hiểu đòn bẩy tài chính chưa? Cho nên là nếu như bây giờ mà vẫn còn sợ ấy thì không còn cơ hội nào để làm giàu được nữa đâu. Đấy, cho nên là gì? Buộc chúng ta phải sử dụng mấy cái đòn bẩy. Một, đòn bẩy công nghệ này. Hai, đòn bẩy trí tuệ này. Ba, đòn bẩy con người này. Và đòn bẩy tiếp tục, đó là đòn bẩy tài chính. Thì bạn mới nhanh được. Được chưa nào? Và cho đến thời điểm này, tại thời phút này tiền của tôi không thiếu, tôi vẫn vay ngân hàng đấy. Để làm gì? Để làm được những cái thứ nó lớn hơn với cái năng lực hiện tại của mình đang có. Cả nhà hiểu không nhỉ? Và chính cái ngân hàng giúp chúng ta mua được cả 10 năm này luôn. Mà 10 năm này nó đi qua rồi có lấy lại được không? Không bao giờ lấy lại được. Đúng không nhỉ? Không bao giờ lấy lại được. Cho nên là gì? Tại sao chúng ta lại có những cái buổi như thế này? Để giúp cho chúng ta có thêm một cái tầm nhìn mới, cái suy nghĩ mới, cái mục tiêu mới, cái con đường mới, cái cách nghĩ mới, cách làm mới và gặp những con người mới. Có phải là quay trở lại là cái tài khoản cảm xúc không? Đúng không nhỉ? Đấy,
Nào tự tính đi. Đây tôi cho giả sử như là đây có 200 triệu rồi vay 1 tỷ 8, đầu tư chỗ này giả sử nó mất trắng luôn, mở công ty kinh doanh mất trắng luôn. Nhưng mà chắc chắn nó không thể là mất một trong 2 ngày được, nó phải cỡ 1-2 năm thì nó mới đôi hết từng này tiền. Đúng nào? Thì 2 cái năm này mình sẽ có rất nhiều kinh nghiệm. Và điều gì diễn ra nếu như mình tích lũy sau 10 năm sau mình có 2 tỷ, mình cũng đầu tư vào kinh doanh, đầu tư kinh doanh nhưng sau đó là mất hết tất cả đúng này, thì có nghĩa là gì? Mình mất luôn cả 10 năm này luôn. Đấy. Cả nhà hiểu chỗ này chứ? Đấy. Chiến thôi, chả cách nào khác cả. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.